sao mất tiêu ta? Bị bệnh hoạn gì? Tôi còn mà. Của bà đó của ai? Sao cái quận chính là nó nói rồi đi bệnh viện nữa rồi. Con cứ chờ từ chợ cấp ruột cấp sạn hao. Con đừng có thổi luôn ở đây luôn. Buộc bài đó. Làm đi tay nó rửa tay kéo tay. Cô lượng nước mình đẩy vô nào tới mình ở ngoài rồi sao hồi ông đi nữa nha, ở đây tôi làm nổi. Nấu ra một cái gì làm luôn nè. Có nước sẵn điểm lửa bắt luôn. Rồi. Vô. Qua nổi thì nổi ra mở mặt không nhúng rồi không chịu để đâu Hai bao. thì hai bao nuốt ba hàng không đó Có hỏng con. không có khỏi được chá rồi chút lại đó để nó ngon á đâu tao có tính đây. hai con tôm 35.000 Vô dùng trong cái không có chỗ bước vô nhúng nó hỏi ủa kẹt ăn nhúng được. nó nói gì Cá lóc có ăn cái đầu nó gì rồi. vậy đó đồ màu qua hay phải không? Đây, Cái này kia đây đúng rồi. mình giúp nó đem vô đó. Không đi. Ta đi chạy có tao mày. Cho Nhi sớm, cho nó thì cũng sớm. Tháng gài cũng không dám nhúng sớm. Ông hay dắt ở đây cũng vậy gì, ông cũng muốn nhúng sớm, nhúng không nhúng một thời nhúng sớm. Bắt đầu cũng mệt nổi, không nổi.
cô đó trước đi, cô đó còn nha, cô hết. Thôi lên chim thái con mà. Cái gì con? Lấy cái tài của chị. Gì? Coi nè.